đón bác hai, hai bác từ bên anh qua đây thì gia đình cậu ba có tổ chức một bữa tiệc để có tí là các con các cháu của hai gia đình để chung họp và chúc sức khỏe hai bác. Gió ơi gió, hãy mang tình tôi gửi trao đến em mà thôi. Gió ơi gió, hãy ru lòng tôi để hòa mình cùng trăng sao. Lung linh em như ánh sao cho anh ngày đêm nhớ mong vì nụ cười em trao. Như buôn bông hoa thắm đông chân anh câu du bước phiêu bồng, xin em đừng rời xa anh nhé. Anh yêu em yêu rất nhiều nhưng em đâu hay biết rằng một người đang yêu em thật nhiều. Đêm nay anh đang nhớ em khiến đời anh thôi yếu khổ, xin em đừng đi. Ước mơ của tôi khi tình yêu còn nhiều điều gian.